Bất ngờ số phận 16 tấn vàng của Việt Nam Cộng Hòa, sự thật ngỡ ngàng. Trước khi chính quyền Việt Nam Cộng Hòa sụp đổ, trong kho dự trữ vẫn còn tới 16 tấn vàng với gần 1.300 thỏi vàng, có trị giá khoảng 120 triệu USD. Có thông tin cho rằng, trước thời điểm quân giải phóng chiếm dinh độc lập, Nguyễn Văn Thiệu, Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa đã tháo chạy sang nước ngoài và mang theo toàn bộ số vàng khủng đó. Vậy thực hư của việc này ra sao? Số phận của 16 tấn vàng trong kho dự trữ của Việt Nam Cộng Hòa như thế nào? Hãy cùng chuyện lạ đó đây tìm hiểu cụ thể trong video này. Thưa quý vị, trên thực tế, khi chính quyền Việt Nam Cộng Hòa do Nguyễn Văn Thiệu đứng đầu đối mặt với nguy cơ sụp đổ, ông này đã lên kế hoạch chi tiết để vận chuyển 16 tấn vàng trong kho dự trữ ra nước ngoài, với sự giúp sức tích cực của Mỹ nhằm mua vũ khí, đạn dược để cầm cự trước sức công phá từ quân giải phóng. Vào tháng 3 và tháng 4 năm 1975, các tuyến phòng thủ quan trọng của Việt Nam Cộng Hòa tại Tây Nguyên và Nam Bộ liên tục sụp đổ trước cuộc tổng tấn công mạnh của quân giải phóng miền Nam Việt Nam. Trong khi đó, bên kia bán cầu, Quốc hội Mỹ lại từ chối đề nghị của chính phủ Mỹ trong việc tiếp tục viện trợ quân sự khẩn cấp, khiến số phận của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa chẳng khác nào chỉ mảnh treo chung. Để cứu vãn sự sụp đổ hoàn toàn hay ít nhất cũng làm chậm quá trình này, từ đầu tháng 4 năm 1975, khi hy vọng được Mỹ viện trợ khẩn cấp đã đóng sập, Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đã lập một kế hoạch khác để vay tiền cho Việt Nam Cộng Hòa. Ông cử Ngoại trưởng Vương Văn Bắc bay sang Ả Rập Xê Út, đề nghị quốc vương Hud tiếp tục đồng ý cho Việt Nam Cộng Hòa vay tiền như phụ vương của ông ta, tức vua Faisal, đã hứa trước khi bị ám sát. Để thúc đẩy kế hoạch, Nguyễn Văn Thiệu cử Tổng trưởng Kế hoạch Nguyễn Tiến Hưng bay sang Mỹ, cùng Ngoại trưởng Vương Văn Bắc vận động hành lang vay 3 tỷ USD từ chính phủ Mỹ. Việt Nam Cộng Hòa đưa ra 4 loại tài sản để thế chấp cho khoản vay đó gồm tài nguyên dầu hỏa và nông nghiệp, số tiền hàng trăm triệu USD do quốc vương Hud hứa cho vay, và 16 tấn vàng dự trữ đang nằm trong hầm của Ngân hàng Quốc gia ở Bến Trương Dương. Trong thư ông Nguyễn Văn Thiệu gửi Tổng thống và Quốc hội Mỹ có đoạn: "Tôi trân trọng thỉnh cầu ngài kêu gọi Quốc hội cho Việt Nam Cộng Hòa vay dài hạn 3 tỷ đô la, chia làm 3 năm, lãi suất do Quốc hội ấn định, và xin triển hạn 10 năm trước khi trả vốn và lời. Tài nguyên dầu hỏa và canh nông của Việt Nam Cộng Hòa sẽ dùng làm tiền thế chân cho món nợ này. Món nợ giúp chúng tôi chống xâm lăng và cho chúng tôi cơ hội để tồn tại như một quốc gia tự do." Cũng từ đầu tháng 4 năm đó, ông Nguyễn Tiến Hưng đã đề nghị giải pháp dùng vàng dự trữ để mua vũ khí cho quân lực Việt Nam Cộng Hòa như một nỗ lực phòng thủ cuối cùng và đề xuất các phương pháp chuyển tiền ra nước ngoài. Số vàng dự trữ còn 16 tấn, trị giá khoảng 120 triệu USD, theo giá vàng lúc đó, được giao cho Thống đốc Ngân hàng Quốc gia Lê Quang Uyển phụ trách chuyển ra ngoại quốc để thế chấp. Ông Uyển lập tức liên lạc với các hãng hàng không TVKA, Pan Am và hãng bảo hiểm Lloyds ở London. Tuy nhiên những thông tin này bị lộ ra ngoài. Ngày 5 tháng 4, một số tờ báo nước ngoài đăng tải thông tin ám chỉ âm mưu chiếm đoạt 16 tấn vàng của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Các tờ báo lớn có phóng viên thường trú tại Sài Gòn như AP, BBC, Los Angeles Times giật tít, Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu chuẩn bị mang 16 tấn vàng ra khỏi Việt Nam. Kế hoạch chuyển vàng đi Thụy Sĩ của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa vì thế không thực hiện được. Các hãng hàng không và bảo hiểm quốc tế cũng từ chối phi vụ này vì sợ bị dư luận chỉ trích. Đại sứ Mỹ thời điểm đó Graham Martin đã can thiệp một cách tích cực. Ông Martin thuyết phục Nguyễn Văn Thiệu gửi vàng vào ngân hàng dự trữ liên bang tại New York, Mỹ, nơi nhiều nước khác cũng gửi tài sản. Thiệu cũng đồng ý với đề xuất này. Ngày 16 tháng 4 năm 1975, Đại sứ Martin đã điện về Washington xin một chuyến bay quân sự đặc biệt được bảo hiểm để chở 16 tấn vàng từ Việt Nam sang New York. Dù vậy không quân Mỹ và Ngân hàng dự trữ liên bang New York đã gặp khó trong việc tìm được hợp đồng bảo hiểm cho một khối tài sản lớn từ một nước đang có chiến tranh ác liệt. Cuối cùng, sau nhiều nỗ lực vấn đề bảo hiểm cũng được dàn xếp xong. Sáng ngày 25 tháng 4 năm 1975 một chiếc máy bay quân sự từ căn cứ Clark, Philippines, đáp xuống sân bay Tân Sơn Nhất và sẵn sàng bốc 16 tấn vàng ra khỏi Việt Nam trước 7 giờ sáng ngày 27 tháng 4 năm 1975. Mọi chuyện tưởng như đã êm đẹp nhưng sự sụp đổ quá nhanh của Xuân Lộc, tuyến phòng thủ cuối trên đường tiến vào xào huyệt của Việt Nam Cộng Hòa tại Sài Gòn khiến Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu, người đưa ra quyết định chuyển vàng ra nước ngoài buộc phải tuyên bố từ chức trước sức ép lớn từ các tướng dưới quyền như Trần Văn Đôn, Cao Văn Viên, Thủ tướng Nguyễn Bá Cẩn, Bộ trưởng Kinh tế Nguyễn Văn Hảo. Người lên cầm quyền Tổng thống thay Thiệu là Trần Văn Hương đã khuyên ông này nên sớm rời khỏi Việt Nam để đảm bảo an toàn. Đêm 25 tháng 4, với sự hộ tống của các nhân viên CIA, Mỹ, cùng cựu Thủ tướng Trần Thiện Khiêm, Nguyễn Văn Thiệu và vợ với tư cách là đặc sứ của Việt Nam Cộng Hòa đã đến Đài Bắc, Đài Loan để phúng điếu tưởng Giới Thạch, người mới qua đời trước đó 3 tuần. Nguyễn Văn Thiệu, khi đó đã mất hết quyền lực, tiếng nói không còn trọng lượng nên không thể hiện thực hóa kế hoạch bốc 16 tấn vàng trong hầm chứa của Ngân hàng Quốc gia Việt Nam ra nước ngoài như dự định. Ông Nguyễn Văn Hảo, cựu Phó Thủ tướng đặc trách sản xuất kiêm Tổng trưởng Canh nông và Kỹ nghệ thời chính phủ Nguyễn Bá Cẩn, lúc đó là người giữ liên lạc giữa Sài Gòn và Sứ quán Mỹ, hoàn toàn không muốn chuyển 16 tấn vàng ra khỏi Việt Nam. Trong hồ sơ mật dinh độc lập, tác giả Nguyễn Tiến Hưng đã viết, Nguyễn Văn Hảo vào gặp Tổng thống Trần Văn Hương và dọa rằng, nếu Tổng thống cho phép chuyển số vàng ấy ra ngoại quốc thì trong trường hợp tướng Minh, tức ông Dương Văn Minh, lên thay, Tổng thống sẽ bị lên án là phản quốc.
Ông Hương đồng ý giữ số vàng khủng ở lại. Sáng ngày 24 tháng 4, chỉ một ngày trước khi ông Thiệu rời Việt Nam, ông Hảo đã điện đàm cho Cố vấn Kinh tế Đại sứ quán Mỹ, Danny Ehrman, nói rằng Tổng thống Trần Văn Hương đã quyết định hoãn vô thời hạn việc chuyển vàng ra khỏi Việt Nam, cho đến khi một chính phủ mới được thành lập. Đại sứ Martin rất bất ngờ trước tin này, nhưng ông không cố gắng thuyết phục Tổng thống Hương hủy bỏ lệnh ấy mà tạm thời để vàng ở lại vì nó có thể nâng cao vị thế của chính phủ Việt Nam Cộng Hòa khi thương lượng với quân giải phóng. Ông lệnh cho chiếc máy bay tiếp tục đợi cho đến nửa đêm ngày 27 tháng 4. Vào lúc chót, tôi có nghĩ đến việc liên lạc với người bạn cũ ở Thái Lan là tư lệnh không quân Dawi Chulasapa, sau đó kêu gọi thêm một số thủy quân lục chiến Thái Lan bay qua Sài Gòn để giải phóng số vàng, mang nó đi, nhưng chỉ nghĩ thế thôi chứ chưa kịp làm gì, vàng vẫn còn lại ở đó, cựu đại sứ Mỹ Martin kể lại. Đến ngày 27 tháng 1 năm 1976, cựu đại sứ Martin đã giải trình trước Quốc hội Mỹ về chuyện 16 tấn vàng của Việt Nam Cộng Hòa như sau, nhưng sắp xếp tạm thời đã được thực hiện để chuyển số vàng dự trữ của Việt Nam Cộng Hòa sang một ngân hàng ở Basel, Thụy Sĩ có thể thế chấp cho một khoản vay mua đạn dược tại châu Âu. Khi tin này lộ ra thì không có cách nào chở vàng đi bằng đường hàng không thương mại được nữa. Bởi vậy đã có những sắp xếp tiếp theo để chuyển nó sang tài khoản của Việt Nam Cộng Hòa tại Ngân hàng Dự trữ Liên bang ở New York. Giữa lúc có sự chậm trễ từ phía Mỹ trong việc tìm kiếm nguồn bảo hiểm cho việc chuyên chở số vàng thì Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu từ chức. Ông Phó Thủ tướng Nguyễn Văn Hảo và Tổng trưởng Tài chính đã thất bại trong việc xin phép của tân Tổng thống Trần Văn Hương đồng ý chuyển số vàng này đi. Ngày 2 tháng 5, cựu Phó Thủ tướng Việt Nam Cộng Hòa Nguyễn Văn Hảo gặp lãnh đạo Ủy ban Quân quản thành phố Sài Gòn, gia định, ông trình bày chi tiết về câu chuyện liên quan đến 16 tấn vàng và đề nghị Ủy ban Quân quản tiến hành tiếp quản và kiểm kê ngay. Ông Hoàng Minh Duyệt, chỉ huy phó đơn vị tiếp quản Ngân hàng Quốc gia Việt Nam miêu tả những nhân viên bảo vệ ngân hàng của chế độ cũ đã không rời vị trí vì nhiệm vụ của họ là bảo vệ an toàn kho tiền và vàng dự trữ, không để nó bị xâm nhập, cướp phá giống như nhiều tòa nhà và trụ sở lân cận. Họ giữ vị trí cho đến khi những người lính giải phóng xuất hiện. Các ông Huỳnh Bửu Sơn, Lê Minh Kiêm là các nhân chứng trực tiếp bàn giao vàng cho chính quyền mới. Đầu tháng 6 năm 1975, Huỳnh Bửu Sơn, người giữ chìa khóa kho vàng, và Lê Minh Kiêm, người giữ mã số của các hầm bạc được lệnh của Ban Quân quản Ngân hàng Quốc gia cùng đơn vị tiếp quản tiến hành kiểm kê các kho tiền và vàng của chế độ cũ. Số tiền và vàng nằm trong kho khớp đúng với sổ sách từng chi tiết nhỏ. Ông Huỳnh Bửu Sơn kể lại cuộc kiểm kê kho vàng lần cuối cùng trước khi bàn giao cho chính quyền mới. Tất cả những thoi vàng đều là vàng nguyên chất, mỗi thoi nặng 12 đến 14 kg, trên mỗi thoi đều có khắc số hiệu và tuổi vàng, thường là 9997, 9998. Các thoi vàng được cất trong những tủ sắt có 2 lớp khóa và được đặt trên những kệ bằng thép, mỗi kệ được xếp khoảng 5-6 thoi vàng. Do thời gian sức nặng của vàng, các kệ thép cũng bị vênh khá nhiều. Các đồng tiền vàng được giữ trong những hộp gỗ đặt trong tủ sắt, đó là những đồng tiền vàng cổ có nhiều loại, được đúc và phát hành từ thế kỷ 18, 19 bởi nhiều quốc gia khác nhau. Ngoài giá trị của vàng nguyên chất, các đồng tiền này còn được tính theo giá trị tiền cổ, gấp nhiều lần giá trị vàng nội tại của nó. Tất cả số vàng thoi và tiền vàng cổ đều được theo dõi chi tiết từng đơn vị, số hiệu, tuổi vàng, số lượng ghi trong một sổ kiểm kê do bộ phận điện toán của ngân hàng theo dõi định kỳ hàng tháng và hàng năm, hoặc bất cứ khi nào có thay đổi xuất nhập tồn kho. Từ đầu tháng 4 năm 1975, khi Nguyễn Văn Thiệu vẫn còn tại vị, một số tờ báo phương Tây đã bắt đầu đăng tải tin về kế hoạch chuyển 16 tấn vàng ra nước ngoài với sự ám chỉ về một âm mưu chiếm đoạt của ông. Báo chí Việt Nam Cộng Hòa cũng đưa tin về sự kiện này. Tuy có báo đăng tuyên bố cải chính của chính phủ Việt Nam Cộng Hòa, nhưng sau khi ông Thiệu đã ra đi, ngày 28 tháng 4, báo độc lập khác của Việt Nam Cộng Hòa đăng một bản tin về chuyến ra đi của ông Nguyễn Văn Thiệu với chi tiết. Tin do TASS ghi nhận liền sau khi đoàn người Nguyễn Văn Thiệu cùng tùy tùng xuống phi cơ và được đưa vào phòng khách danh dự, một số hàng hơn 10 tấn cũng đã được cất xuống theo. Các tờ báo này viết tường thuật nói ông Thiệu đã bỏ trốn với một số lượng vàng lớn lấy đi từ ngân khố của chính phủ Việt Nam Cộng Hòa. Trong khi đó, nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam không đưa ra bất cứ tuyên bố chính thức nào cáo buộc Nguyễn Văn Thiệu chuyển 16 tấn vàng ra nước ngoài. Tất cả những tin đồn về Thiệu và 16 tấn vàng đều xuất phát từ báo chí quốc tế và từ các binh lính, sĩ quan, công chức Việt Nam Cộng hòa bất mãn với ông Thiệu. Sau hơn 30 năm, tháng 12 năm 2005, hồ sơ mật được phép giải mã, chính phủ Anh công bố hồ sơ Bộ Ngoại giao, trong đó có nói về chuyện Nguyễn Văn Thiệu chuyển sang sống tại khu ngoại ô của London như thế nào. Tuy nhiên, hồ sơ này không nói đến số vàng nào được ông Thiệu mang tới Anh. Trên thực tế, số vàng của Việt Nam Cộng Hòa để lại có hai nguồn gồm trong nước với 16 tấn vàng dự trữ và 5,7 tấn vàng do Việt Nam Cộng Hòa ký gửi ở ngân hàng tại Thụy Sĩ. Theo cuốn lịch sử Ngân hàng Việt Nam, toàn bộ số tiền mặt của Việt Nam Cộng Hòa thu được hơn 150 tỷ đồng. Trong đó, tiền các loại thu được trong kho Ngân hàng Quốc gia là 125 tỷ đồng, cùng cả những tờ mệnh giá 1.000 đồng in hình các con thú mới chuẩn bị phát hành vẫn đang niêm phong dưới tầng hầm Ngân hàng Quốc gia, tiền quỹ lưu dụng 7,8 tỷ đồng và tiền quỹ của các ngân hàng tư nhân trên 19 tỷ đồng. Đặc biệt, tổng dự trữ ngoại hối của chính phủ Sài Gòn cũ là 252,2 triệu USD,
Số dư có 138798820 USD do Ngân hàng Quốc gia và 26 ngân hàng thương mại gửi ở nước ngoài mà chủ yếu là Mỹ và Thụy Sĩ. Nguyễn Văn Thiệu đã mang theo tài sản gì khi rời Việt Nam? Việc ông Nguyễn Văn Thiệu không chuyển kịp 16 tấn vàng ra nước ngoài đã được giải đáp. Những nhân chứng về các vali hành lý cá nhân của ông Thiệu mang theo khi rời Việt Nam vào đêm ngày 25 tháng 4 năm 1975. Theo đó, các vali này có chứa hàng chục kg vàng, trị giá nhiều triệu USD, là tài sản mà ông Thiệu thu được từ khi làm tổng thống. Khi đó, Nguyễn Văn Thiệu rời khỏi Sài Gòn trong một chiếc Mercedes bịt kín, do một đoàn xe CIA hộ tống dưới quyền chỉ huy của Frank Snet ra phi trường, có đại sứ Martin đứng chờ, để đi Đài Loan trên chiếc máy bay C-130 sơn đen. Theo lời kể của Frank Snet, những sĩ quan đi cùng đoàn với Nguyễn Văn Thiệu xách xuống mấy chiếc vali có vẻ rất nặng, họ đề nghị Frank Snet mở cốp sau, để họ chất vali vào. Theo Frank Snet, thì khi họ đặt vali xuống, có tiếng kim loại va vào nhau. Polly Schaeffer, nhân viên CIA có mặt trong chuyến bay, cũng xác nhận rằng những vali đó chứa đầy một thứ kim loại nặng. Theo Gabriel Corco thì khi rời Việt Nam vào đêm ngày 25 tháng 4, ông Thiệu có mang theo 2 vali lớn đầy vàng. 16 tấn vàng do Việt Nam Cộng Hòa chuyển giao được tiêu ra sao? Nguyên Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Lữ Minh Châu từng trả lời câu hỏi đó như sau. Nó đã được bán ra quốc tế, trong tổng số hơn 40 tấn vàng để giải quyết những vấn đề khó khăn cấp bách của quốc gia, trong đó có miếng ăn của người dân. Chuyến hàng đầu tiên rời Hà Nội ngày 1 tháng 12 năm 1979, số lượng 101 hòm, nặng 4.455 kg. Sau đó là những hợp đồng giao vàng tái chế, vay mượn, cầm cố bán vàng với số lượng hơn 40 tấn, thu được trên 500 triệu USD. Ông Nguyễn Văn Dễ, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Vietcombank viết trong cuốn Lịch sử Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam. Ông Dễ chia sẻ, năm 1975 Việt Nam rất cần ngoại tệ để giải quyết những nhu cầu cấp bách của quốc gia như mua lương thực, nguyên liệu, trả nợ quốc tế đến hạn phải trả. Đặc biệt là miếng ăn của người dân thiếu hụt đến mức phải ăn trực tiếp cả hạt bao bo chưa kịp xay sát, loại lúa mì, lúa mạch phẩm cấp thấp. Các lãnh đạo chủ chốt của chính phủ đều phải dành nhiều thời gian chạy gạo cho thấy tình hình hết sức khẩn cấp. Để tháo gỡ các vấn đề này, nội lực nông nghiệp trong nước lúc ấy không đáp ứng nổi, đòi hỏi phải trông ra nguồn lương thực quốc tế, nhưng có mua nợ thì cũng phải trả, và lấy ngoại tệ ở đâu ra? Giải pháp khả thi nhất bấy giờ là bán vàng lấy ngoại tệ. Tuy nhiên, thương vụ đặc biệt này hoàn toàn không đơn giản như nhiều người nghĩ, kể cả một số cán bộ cấp cao, bởi nguồn vàng của miền Nam thì có nhưng lại kẹt ở xuất xứ của Việt Nam Cộng Hòa, nhất là lại đang trong giai đoạn cấm vận gay gắt của Mỹ. Cuốn Lịch sử Ngân hàng Ngoại thương ghi lại, kho vàng lúc ấy như sau, ngoài số vàng không đáng kể của miền Bắc, đơn vị tạ, Ngân hàng Nhà nước đã tiếp nhận vàng của chính quyền Sài Gòn và vàng của các nguồn khác. Cơ cấu của kho vàng rất không đồng bộ, vàng thỏi của Anh mỗi thỏi nặng 12,7 kg, vàng thỏi của Mỹ mỗi thỏi nặng 10 kg, các thỏi đều có mã riêng, nhãn hiệu, xuất xứ. Ngoài vàng thỏi còn có các loại vàng lá kim thành, các loại vàng vụ, kể cả nhẫn, vòng, kiềng. Ban đầu những người có trách nhiệm đều nghĩ đơn giản, ta có vàng, đem bán lấy ngoại tệ, việc đó đâu có khó, nhưng ngay tại phiên giao dịch đầu tiên có tính chất thăm dò với Liên Xô, các bạn Liên Xô cho biết hàng hóa trên thị trường vàng quốc tế phải là những thỏi vàng chuẩn của Anh, Mỹ hoặc Liên Xô. Các loại vàng thỏi Anh, Mỹ có xuất xứ tại Việt Nam không thể tiêu thụ trên thị trường vì có quá nhiều rủi ro do chính sách cấm vận của Mỹ đối với Việt Nam. Nhắc lại thế bí này, ông Dễ kể Việt Nam và Liên Xô đã bàn bạc với nhau và thống nhất phải tái chế vàng theo tiêu chuẩn của Liên Xô, mỗi thỏi 1 kg. Khoảng cuối năm 1979, theo lệnh của chính phủ và sự ủy nhiệm của Ngân hàng Nhà nước, Vietcombank ký với Liên Xô các hợp đồng tái chế vàng, vay mượn cầm cố vàng và tiêu thụ vàng trên thị trường thế giới. Tất cả khoảng hơn 40 tấn, trong đó có 16 tấn vàng thỏi tiếp quản của Ngân hàng Việt Nam Cộng Hòa, còn lại là các loại vàng khác nhau từ những nguồn khác. Nay sau chuyến đầu tiên chuyển đi 4.455 kg trong 101 hòm vào ngày 1 tháng 12 năm 1979, chính phủ Việt Nam đã gửi công hàm đến Liên Xô đề nghị vay 100 triệu USD để dự phòng thanh toán nợ đến hạn trong khi chưa có nguồn thu xuất khẩu. Phía Liên Xô đồng ý cho vay, nhưng phải theo thông lệ thương mại quốc tế vì họ cũng không có ngoại tệ dư thừa, phải huy động từ thị trường tự do. Theo đó, Việt Nam chỉ có thể được vay với điều kiện thế chấp bằng chính số lượng vàng chuyển sang Liên Xô. Hiệp định vay 100 triệu USD thế chấp bằng vàng đã hoàn tất vào khoảng tháng 3 năm 1980. Sở dĩ Việt Nam phải vay nóng ngoại tệ như vậy bởi lượng vàng chuyển sang tái chế ở Liên Xô không kịp đem ra thị trường bán, trong đó có Thụy Sĩ. Các nhu cầu cấp bách của quốc gia gồm cả vấn đề nóng bỏng lương thực cho người dân đòi hỏi phải có ngoại tệ ngay, sau đó Việt Nam dùng tiền bán vàng trả lại cho Liên Xô. Hơn 40 tấn vàng được chuyển đi nhiều đợt, nhiệm vụ bảo vệ của Việt Nam chỉ đảm trách đến khi đưa lên máy bay Liên Xô, sau đó thuộc trách nhiệm của họ. Khoảng năm 1988, Vietcombank đã chuyển về nước lại khoảng 2,7 tấn vàng còn gửi tại Liên Xô do tình hình bất ổn của họ. Đặc biệt, khoảng 5,7 tấn vàng gửi tại ngân hàng Thụy Sĩ cũng được Việt Nam chuyển về Tiệp Khắc. Họ đã bán giúp để Việt Nam lấy ngoại tệ sử dụng cho nhu cầu quốc dân. Trước khi Tiệp Khắc gặp biến động chính trị, khoảng 500 kg vàng Việt Nam còn lại ở nước họ cũng được chuyển kịp thời về nước. Năm 1979,
chở 40 tấn vàng đi bán để giải quyết khó khăn cấp bách và để mua gạo. Nhưng 10 năm sau, năm 1989, Việt Nam đã nhập vàng về, gấp 4 lần số chở đi bán.